thân yêu, là Queen đây. Chào mừng mọi người quay trở lại với Queen TV Việt Nam. Mùa hè tới rồi và mỗi khi hè tới nắng nóng là chúng ta bắt đầu nói về da dầu có mụn. Chính vì hay nói về da dầu có mụn quá mà quên mất rằng da khô cũng có mụn, và làm thế nào để chăm sóc một làn da khô có mụn thì trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu nhé. Đầu tiên thì một số nguyên nhân dẫn tới da khô có mụn thì ví dụ với mình đi chẳng hạn, mình là một người sở hữu da khô, thế nhưng mà khoảng 1-2 năm nay cũng rất là hay gặp vấn đề về mụn, đó chính là vấn đề do nội tiết tố bên trong thay đổi. Mỗi khi mà trước kỳ kinh là da bắt đầu nổi lên những cái đốm mụn bọc, rồi mụn kiểu sưng rất là khó chịu. Một số những cái nguyên nhân khác nữa, ví dụ như là vào mùa đông da khô rồi mà chúng ta lại không có cấp đủ ẩm để cho da khỏe, thì khi sang mùa hè thời tiết giao mùa thì da của chúng ta sẽ bắt đầu bị nhạy cảm hơn và có thể là bị nổi mụn nữa. Hoặc là khi mà chúng ta đã có một vài những cái đốm mụn rồi mà chúng ta lại sử dụng những cái sản phẩm như là sulfur hoặc là benzoyl peroxide không đúng cách, không đi kèm với các sản phẩm phục hồi da, và da của chúng ta cũng sẽ bị khô hơn, yếu hơn và dễ bị nổi mụn hơn. Chăm sóc một làn da khô có mụn thì chúng ta cần lưu ý 2 điểm sau. Đầu tiên đó chính là quay lại với skincare cơ bản, đừng dùng quá nhiều các bước để làm cho da của chúng ta nặng quá, mà hãy tập trung vào làm sạch cũng như là cấp ẩm phục hồi cái hàng rào bảo vệ da. Và sau khi mà da của chúng ta khỏe rồi thì chúng ta mới add thêm các active ingredient giống như là vitamin C hoặc là retinol để xử lý những cái đốm thâm sau mụn để lại. Tiếp đầu tiên khi chăm sóc một làn da khô có mụn đó chính là làm sạch dịu nhẹ và tuyệt đối không sử dụng tẩy da chết vật lý lên trên da. Thì đầu tiên mình sẽ khuyên mọi người là chọn những cái loại sữa rửa mặt mà nó có độ pH tiêu chuẩn 5 cho tới 5.5 để làm sạch xong mà nó không gây khô căng kít. Vì mọi người cứ tưởng tượng là trên một làn da khô đã mất nước rồi, làm sạch xong mà nó còn gây căng kít nữa thì lâu dần chắc chắn là cái bề mặt da của chúng ta sẽ nhạy cảm hơn và dễ nổi mụn hơn nữa. Thì nhà Witchen của chúng ta sẽ có một nhân vật đó chính là Claire Rich Foaming Cleanser, mọi người có thể tham khảo nha. Bạn này thì mình đã dùng kiểu suốt luôn, trong mùa đông thì mình đã sử dụng bạn này rất là nhiều. Bây giờ sang mùa hè da có nhiều dầu hơn thì bạn Rich Foaming Cleanser này mình chỉ sử dụng vào buổi sáng thôi, nhưng mà đặc biệt là trong mùa đông khi mà da rất khô thì mình dùng cho cả sáng cả tối. Công thức của bạn này thì ngoài các cái thành phần làm sạch da thì còn có chứa amino acid này, có hyaluronic acid này, rồi có cả ceramide 3 nữa, thì nó vừa làm sạch nhẹ nhàng mà vừa giữ được cái độ ẩm tự nhiên cho làn da. Sử dụng tẩy da chết hóa học trên một cái làn da khô đang có mụn là tuyệt đối không nên nha mọi người, vì những cái hạt scrub đó thì nó sẽ tác động làm tổn thương, làm rách những cái miếng tổn thương rất là nhỏ trên da, và nó làm cho tình trạng mụn của chúng ta càng ngày càng tệ hơn. Vậy nên chúng ta cần phải tìm tới tẩy da chết hóa học, mà tẩy da chết hóa học thì không phải là loại nào chúng ta cũng dùng nhá. Da khô thì chúng ta sẽ nên sử dụng AHA, và trong AHA thì có glycolic acid này, có lactic acid, có malic acid. Malic acid thì có cấu tạo phân tử to nhất, vì vậy nó không đi quá sâu vào trong da và gây kích ứng cho da. Chính vì vậy khi mà da khô này đang có mụn thì mình sẽ khuyên mọi người sử dụng malic acid. Nhà By Witchen của chúng ta thì sẽ có bạn malic acid 5% Skin Prep Water. Bạn này thì chứa 5% là malic acid, một cái nồng độ cũng rất là vừa phải thôi. Một tuần chúng ta dùng 1 lần hoặc là 1 cho tới 2 lần thì nó sẽ nhẹ nhàng làm nhẵn mịn cái bề mặt da, bỏ đi những cái da chết cũng như là bụi bẩn còn đọng lại trên da. Từ đó cũng sẽ vừa là giúp da của chúng ta mịn hơn, đồng thời là cũng ngăn ngừa được cái khả năng là hình thành mụn. Hydration là một yếu tố cực kỳ quan trọng và cần thiết đối với một làn da khô. Đương nhiên đúng không, da đang khô, đang thiếu nước thì chúng ta cần phải cấp nước cho da rồi. Không biết là mọi người có bao giờ rửa mặt xong rồi quên mất không dùng toner, không tiện dùng toner hoặc là kem dưỡng, thì khoảng 30 phút sau cho tới 1 tiếng sau tự nhiên thấy vùng mũi của mình đổ ra nhiều dầu hơn đúng không? Thì đấy cũng là một cái ví dụ để chứng minh rằng khi mà da khô thì da sẽ có khả năng là tiết ra nhiều dầu hơn, mà tiết ra nhiều dầu hơn thì lỗ chân lông dễ bít tắc hơn và dễ hình thành mụn hơn. Vậy nên là khi mà da khô, đặc biệt là sau khi mà làm sạch da xong ấy, thì chúng ta cần phải bổ sung độ ẩm cho da nhá. Trong rất nhiều các sản phẩm của nhà Claire để cấp ẩm thì mình thích nhất là cái bạn Fundamental Mist. Bạn này thì dùng tiện lắm, sau khi mà mình rửa mặt xong mình dùng cũng được, hoặc là buổi trưa mình không có skincare đầy đủ được các bước ấy thì mình sẽ lau sạch mặt, sau đó thì mình xịt bạn này lên. Thì thành phần của bạn này thì có chứa cả gạo này, rồi măng ruốc, rồi cucumber nữa, đều là những cái thành phần mà cấp ẩm cũng như là có khả năng chống oxy hóa cho da. Khi da đang có mụn thì chắc chắn là chúng ta sẽ hướng tới một sản phẩm có khả năng kháng viêm. Thế nhưng mà
da có mụn này, xong da khô này thì chúng ta cần phải tìm một sản phẩm nào mà vừa có khả năng kháng viêm, vừa có khả năng cấp ẩm nữa, thì không phải là brand nào cũng có những cái sản phẩm mà đáp ứng được hai cái yêu cầu đó, đúng không? Thế nhưng mà nhà Bionutrient của chúng ta thì đã có một nhân vật, đó chính là Polyphenol Improperly 15% Ampoule. Bạn serum keo ong này thì có chứa 15% là keo ong này, có tính chữa lành tự nhiên này, rồi có khả năng kháng viêm nữa. Bên cạnh đó thành phần thì còn có, mình thấy là có chiết xuất từ rễ cây nghệ, có khả năng chống viêm rất là tốt. Và cái texture của bạn này thì nó thấm rất là nhanh mọi người ạ. Nó sệt nhưng mà thấm rất là nhanh. Khi apply lên da khô thì sẽ ngay lập tức làm dịu, cấp ẩm cho cái vùng da mà bị khô căng, đồng thời là không để lại cái cảm giác bị nặng mặt hoặc là bít tắc lỗ chân lông ở cái khu vực mà lỗ chân lông đang có mụn. Bước cuối cùng khi chăm sóc da khô đó chính là khóa ẩm. Chắc chắn rồi, nếu như mà không khóa ẩm thì tất cả những cái dưỡng chất trước đó nó sẽ bốc hơi tự nhiên và không còn mang lại cái hiệu quả tối đa trên làn da của chúng ta nữa. Thì cuối cùng chúng ta cần phải có một cái lớp kem mềm mịn, mỏng nhẹ, vừa cấp ẩm và vừa khóa ẩm cho làn da. Không ai khác, không ai phù hợp hơn cho làn da khô, đó chính là Richmond Soothing Cream. Bạn này thì cái chất kem tưởng là đặc, thế nhưng mà khi mà thoa lên da thì nó lại tán thành một cái lớp màng rất là mỏng thôi, không có làm nặng mặt của chúng ta đâu. Về thành phần thì có, ngoài những cái thành phần mà giúp cấp ẩm khóa ẩm nhá, thì bạn này còn có chứa beta glucan này, ceramide, centella asica, rồi aloe vera, lô hội, đều là những cái thành phần mà vừa cấp ẩm vừa làm dịu cũng như là nhanh chóng phục hồi cái lớp skin barrier, cái lớp bề mặt da đang bị tổn thương do mụn nữa. Ok, vậy là mình đã vừa chia sẻ xong cho mọi người 4 bước, 4 tip có thể áp dụng khi chăm sóc một làn da khô có mụn rồi. Thật ra thì da khô ấy, cái khả năng hình thành mụn nó thấp hơn rất là nhiều so với một làn da dầu. Vậy nên là chúng mình chỉ cần áp dụng những cái quy tắc cơ bản thôi để ngay từ đầu đã ngăn chặn được mụn thì chúng ta sẽ chăm sóc một làn da khô của chúng ta đơn giản hơn. Chúc mọi người luôn xinh, có một làn da luôn khỏe nhé. Mình sẽ sớm gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Đừng quên ấn like video cũng như là ấn subscribe cho channel của Trang TV Việt Nam nha. Chúc mọi người luôn xinh. Bye bye.